Xin chào tất cả anh chị em, hoan nghênh anh chị em đã quay trở lại với kênh của mình nhé. Thì hôm nay chúng ta sẽ đổi gió bằng tựa game Horizon Zero Dawn. Đây. Tập trước thì phải nói là mình cạn kiệt hết tài nguyên luôn. Làm cái nhiệm vụ săn bắn nó thao quá. Và mình phải đi cài kiếm lại một chút mảnh kim loại. Cài như thế nào? Đây, mình có đi thu thập những cái bông hoa ấy là những cái chén cổ như này. Về lấy mấy cái tài nguyên á, về bán cho mấy ông thương nhân và có săn một số con thú. Bây giờ chúng ta có thể mua cái gói dịch chuyển không giới hạn. Đây. Đấy. Cái này nó cần 50 mảnh kim loại, 1 da cáo và 10 thịt mỡ. Mình đã kiếm đủ hết rồi. Vật phẩm này giúp dịch chuyển không hạn chế tới những lửa trại và khu dân cư đã khám phá trên khắp thế giới. Mua. Đây. Có cái này rồi ha. Giờ chúng ta sẽ bán bớt. Mấy cái nào mà để trao đổi với thương nhân thì đừng có bán. Thấu kính. Ủa, có cái gì bán được không? Hay là mình mới bán hết rồi? Hình như mình bán hết rồi, mấy cái này là để trao đổi với thương nhân thôi. Ok, thì để coi ông này em có bán vũ khí nào ngon không? Trời ơi, này đam thấp lắm. Ná nổ. Phim lên hon 1.400 lần. Trang phục, để coi có mua được trang phục nào ngon ngon không. Trời ơi, này kháng lửa thôi. Mình muốn cái nào kháng tất cả nè. Thiếu 40 dịch lửa. Giáp dày người sống sót Nora được trang bị để có sức chống đổ và bảo vệ trước mọi nguyên tố. Bộ giáp này đã được thử nghiệm kỹ lưỡng trước sự khắc nghiệt của đất thiên. Kháng lửa, kháng sét, kháng choáng luôn. Đây, chúng ta thiếu một số cái dịch lửa, ông nào có bán không? Dịch lửa không có bán luôn ở đâu. Không có bán dịch lửa. Vậy phải đi săn rồi, săn hoa quá nhiều vô. Ok. Giờ ở đây có khá là nhiều nhiệm vụ cho nên mình sẽ đi mình nhận hết. Đây, nhiều ông lắm, nhiều người thương nhân lắm. Cái thành Meraliland này nó có một số thương nhân đặc biệt. Mình đi thu thập những cái bông hoa bằng kim loại á, thì tới đây cũng phải đổi đồ ở đây, nhưng mà phải thu thập đủ bộ, còn không biết mình có đủ bộ hay không. Quay lại gặp Eren nữa, từ từ. Ở đây có gì lấy không? Không có. Đây, còn thương nhân đừng bán gì hot nè. Ủa, có gì khác đâu. Cung thiện xạ bóng tối mình có rồi. Bảo vật miễn phí 1 đồng mua. Đây, tới chỗ lưu rồi, dùng cả đặt. Có cái gì nào? Bảo vật miễn phí, sạch. Dịch lửa đang cần.
Thương nhân đặc biệt à? Rồi lại gặp ông thương nhân đặc biệt xem. Mình đang cần đổi những vũ khí xịn hơn, vũ khí giờ đang yếu quá. This place smells like nothing I've ever smelled before. Is that some Đây rồi. kind of spice? Trời ơi. Ông này bán gì vậy? Hộp thú rừng lớn. Sợi bệnh dạ quen. Hộp đen tội phạm. Khói nhựa cây bẩn nữa. Hộp thạch lam. Wow, nhiều thế. Hộp thú rừng nhỏ, sợi bệnh dạ quen. Rồi. Kim loại gia công rồi. Thủy tinh bóng mờ. Vỏ dơ dái kiếm đâu ra? Vỏ dơ dái lớn vừa nhỏ. Hộp phụ kiện. Rồi trong những cái thành này nhiều đấy. Nhiều cái hay ho quá. Đây, hộp đen tội phạm cho ra cái gì? Trời ơi, cho ra gói đá. Cái này giống gacha vậy. Bẫy sóc. Trời, 3 cái tào lao không? Game này cũng mày đặt gacha nữa. Ý, múa lửa kìa. Đâu làm tôi coi coi. Ấy, này không phải múa lửa, mà là phun lửa mới đúng. Ồ. Đầu thương nhân đặc biệt đây đúng không? Gì vậy? Ông này là bán vỏ dơ dái, khói nhựa cây bẩn. Đó. Thôi, mua mấy này xong rồi quay lại kia đổi mà toàn ba đồ tào lao không. Săn bắn cho đòn. À, sẵn là đây làm nhiệm vụ. Đòn thợ săn. Đòn thợ săn mình đang có mấy nhiệm vụ của đòn thợ săn. Đòn thợ săn làm nhiệm vụ xong sẽ cho chúng ta mấy vũ khí khá là mạnh đấy. Xong cho vô. What? Rồi, bị dướng rồi. Tài nguyên máy móc, vật dụng săn bắn, hộp bí ẩn. Trong cái thành này sẽ có một số ông đổi đồ cho mình. Mình thu thập mấy cái chén cổ quá trời mà. Ủa là ông này hả? Ông này nói chuyện rồi. Tài nguyên máy móc. Ông nào đổi đồ đâu? Thương nhân nhiều thế. Ông này bán tài nguyên máy móc mà. Team Trader mấy con này mình đâu có thiếu, có thể tự đi săn được, mình bỏ tiền ra mua chi.
Dụng săn bắn. Ủa còn mấy ông đổi đồ mấy cái chén rồi đâu ta? Mấy cái chén cổ đồ. Cho qua coi. Ông này hình như nói chuyện rồi luôn. Cung chiến, cung thợ săn, ná nổ bóng tối. Có gì bán được không? Rồi không có gì bán được hết. Rồi thôi. Chắc phải nó bắt chúng ta phải đi làm nhiệm vụ rồi. Nói chuyện với Ligan. Họ làm nhiệm vụ kia trước đi. Hình như nó phải làm nhiệm vụ đó trước rồi nó mới mở hay sao? Nói chuyện với Eren trước nữa. Đây rồi. Sorry nhé. Okay, how are we gonna get in? Oh, that was subtle. Here we are. Try not to break anything. Other than the door. All of this for one man. It pays to have connections in the Sun King's court. Để tôi coi có gì hot không? The corner of this room Cửa is hầm. frayed, and the floor near it is worn. Cửa hầm khoan. Lên lầu trước đâu. Ôi nhà ông này cũng to đấy. Chân dung gia đình. It looks like a picture of Olin's family. Ông này có một vợ, một con gái, con trai vậy đó. Ủa? Trên đây không có gì hết. Coi kỹ lắm mà, không có gì hết. Chỉ có bức chân dung gia đình thôi. Chắc phải xuống tầng hầm. Đồ quý hiếm hay để dưới tầng hầm. Hình này không phân biệt được là con trai hay con gái. Không biết là ông có con trai hay con gái đi. Let's see what's underneath. Hey, how did that get here? Question is, how to get through it. Without a key, you won't. That's a vault hatch of Azeram make. Nothing gets through. We'll see about that. Tìm cách phá cửa hầm. I don't think you're getting through that hatch. Did Olin ever invite you in? Nah. Closest I got was a doorstep to help him home after a night out. We drank a river that night, but I hold it well. Usually. You said Olin has connections in the royal court. Does he know the Sun King personally? No. He served the court as a scout sometimes and sold ancient trinkets to nobles, but he never had an audience with the king. If you're right, and Olin's into something dark, Sun King Avad has nothing to do with it. I'd stake my life on that. Are you sure you're okay? I'm sober enough, all right? I don't need another lecture. That's not what I meant. I was talking about what happened outside with the crowd. I don't want to talk about that. We're here because of what you said about Olin, so do what you need to do. Cái I'll look làm around. làm. That's what we came for. Còn dấu vết gì không? Chắc phải lên lầu rồi. Vậy là lên lầu. Lại phải quay lên lầu. Phòng này phòng riêng không vô được. Call it a day, girl. Wasting time. Ông không làm thì ông biến đi để tôi làm.
Chân dung gia đình. What? Trên lầu cũng đâu có gì đâu. Tìm cách phá cửa hầm. Hay ra còn trên đây nữa. Đây rồi. Looks big and heavy. Could do a lot of damage if it fell down. Let's give it a little push. Thổi kim loại. Đấy. Phá được cửa hầm rồi I đấy. did say not to break anything, didn't I? Ông bảo phá gì cũng được chứ. Đừng có phá gì trừ cánh cửa ra mà. Vào căn phòng bí mật. Điều tra phân xưởng bí mật của Olin. Nhật ký. Bản đồ biểu thị hai chiều chỉ dẫn được khắc dữ liệu địa lý hoán vị. Serve and they live. Disobey and I will open their throats and leave their corpses to prune in the sun. Ông này ông bị uy hiếp. They took his wife and child captive. They? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Ông bị bắt rồi. Ông bị bắt phải làm theo lời tụi kia không là bị giết vợ con. A map. The glyphs show places he visited. Looks like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No Viết doubt nhật ký now. liên quan tới nhà thơ. Olin knew I was targeted. Nhật ký của Olin. Ngày thứ tư. Anh là một kẻ phản bội đã không còn lối thoát. Ngọt ngào đến mấy cũng tan thành mây nè. Ngày thứ 54. À có địa điểm mới là Rock Red. Ông này cũng tỏ đi chứ. Điểm dữ liệu 3 chiều. À cái này mới coi. Rồi. Đã biết nguyên nhân rồi. There's your proof. Read the last page. He writes about meeting me and the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? The focus. It reveals the unseen. And Olin's focus, it's the same? The device is the same, but somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances, and see through each other's focuses too, like looking through each other's eyes. So that's how the killers saw you. Through Olin.
Yes, so far as I can tell. Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Wait. If that device lets you see the unseen... Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Karja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine. Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Look, I'll head for Red Ridge Pass, where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Red Ridge Pass, you said? I'll see what I can do. Rồi, vậy là xong nhiệm vụ. Giờ tới chỗ đó, chỗ con Olin sẽ phải chiến đấu. Mình muốn nâng cấp nhân vật một chút xíu. Chúng ta sẽ đi làm một số nhiệm vụ mà bữa giờ chưa có làm. 2 điểm kỹ năng. Gọi thú cưỡi, mình đang muốn đi hướng này cho nên phải nâng cái này. Rồi, nhiệm vụ lòng chảo bữa giờ chưa làm mới làm cái này ha. Lòng chảo Sigma. Vật phẩm đặc biệt nè. Trao đổi với thương nhân mà không biết ông thương nhân nào. Meridian. Thôi tạm thời làm cái nhiệm vụ lòng chảo trước nè. Ồ, nó ra đóng nhiệm vụ phụ luôn này. Thôi làm lòng chảo trước đi. Nhiệm vụ này level 8 mà, chắc cũng khá dễ. Tự nhiên xuất hiện trước mặt. Keep that for later. Hướng này à? Wow. Tìm lối vào. Có mấy con Watcher. This must be the cauldron Drow was talking about. There's gotta be a way in, somehow. Và đây là cưng. Bọc em. Rapper. That's it. Nothing to see here. Mày cưng nhanh lên. Đây là Walker.
Còn 2 con nè. Nhanh nhanh. Không. Trong mấy cái lòng chảo có gì thì chút nữa mọi người sẽ biết. Quite a door. But how to open it? Công nghệ hiện đại kia. Thám hiểm lòng chảo. Wow. Hiện đại thế. Còn máy móc không? Và tranh thủ chế thêm đồ. Bơm dính. Ná nổ ca cha ơi. Xếp lại nha. Bơm băng. Còn. Rồi. Chế ít đạn nào. Đây, đây. The metal, the light. It's like this entire place is part of some huge machine. But who made it? Tiền nhân. Những người thời xưa chứ ai. That thing looks like a triangular pipe. What's it for? That might give me some cover if I need it. À. Chỗ như núp rồi. Con quái này nhá. Those things are moving components around. I wonder where. Lại mấy con Watcher này nữa. Chuột nữa kìa. Không biết mấy con này chuột vô đây sống bằng cách nào. Ủa? Chuột vô đây đã ăn gì vậy? I'll find a use for you. Trời, có thui thế.
chơi chiêu đi tới đâu bật đèn tới đó nè. Wow. Ồ, rộng lớn dữ ta. Thing near the gap. What does it do? Wow, rộng lớn quá. Làm gì? À, nó tạo cái lối đi. Ok. Dưới đây không có gì để lấy hết. Tối quá. Mở cửa nào. Lên. It looks like those flying machines move components around. Might be able to take me somewhere. Vậy đi sao? Rồi dưới điện không? Không được. Might regret this. Wow, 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 wow. That's true. Machines are built in these places. But why? And by who? That's the heart of it all. It's gotta be. So how do I get inside? Đưa tôi đi đâu vậy? Xa thế. Ồ. I've gone as far as this thing will take me. Ôi da. Tới chỗ hạt nhân lòng chảo. Ý. Ý. Không bám được ta. À, phải lợi dụng mấy cái này để nhảy qua. Ấy. Nhảy xuống cách nào? Không có nút nhảy xuống luôn. Wow, cả mấy watcher nữa.
mày. Mấy con chó, mấy con chó. Trời, tưởng quái không đông nhưng mà không đông không tưởng đấy. Scrabbling a bit. Can't have you giving away the hunt. Now they're hunting me. Hitman đã thấy được rồi. Tới 3 con à. Ơi, không được. Lão chưa chết chạy kìa. Chưa chết chạy. Chạy nữa, chó này thì đó là bừng ra đây. Stop tensing up. Calm, calm. Con nãy sợ gì? Cell worker. Cell worker. Không có điểm yếu. Kẹp đỡ khoan, súng tia chớp. Nó phát năng lượng. Nó sợ xé rách.
Tên lửa đâu? Trời ơi, lại chạy chán thiệt chứ. Chán mấy thanh niên này quá, hở ra chạy. Chiến đấu đàng hoàng của nào. Xong. Mấy con. Mày đâu rồi? Mày núp đâu rồi? Tưởng đông lắm chứ. Đây khoan hàng có gì đó. Trời, thấu kính ra bên kia. Ồ kìa. Cỗ máy khổng lồ đang chế tạo mấy cái máy con. Phải đi xuống nữa. Đây cho hòm tài nguyên máu nhiều lắm. Đây. Còn bên này không có gì. Almost to the heart. Ô. Đừng có chỗ bấm lên ta. What the hell? Trời ơi. Ồ, đi xuống nước nóng luôn. That was refreshing. Tới chưa? Sao lâu thế? Vẫn chưa tới. Tới chỗ hạt nhân lòng chảo rồi sao nữa?
Wow, đi đè hạt nhân. Chúng ta phải chiến đấu với con gì đó đấy. This is how machines are made. Overnight flight. There are signals coming from ice. Lấy hết máu mới được. Bắn bộ này đi. Ôi, game lỗi luôn cơ. Đam 80, 55. Ui, đam cái này cao hơn nữa nè. That machine's not gonna let me tinker with this stuff. Con chó Watcher nãy quên giết nó. Chạy đi. Ôi, đông thế. Here we go again. Mấy con. Và nó quăng lửa đúng ghê.
Mày chết rồi con. Chết đi. Xong. Khó nhằn thì. Trời ơi. Phải đi sắm bộ giáp xịn hơn thôi, giáp yếu quá. Perfect. Sắp chưa? Bữa giờ ít đi làm mấy cái nhiệm vụ để kiếm mấy bộ giáp xịn nè. Information about different machines. This will help me override them. Đấy. Làm mấy cái lòng chảo này nó sẽ giúp cho chúng ta kiểm soát, có thể ghi đè đấy. 6 cái lòng chảo mới kiếm được. Rubber, Lanthorn, Razor, sao tốt. Giờ có thể thu phục được con sao tốt rồi. Có mấy động code đơn giản thôi. Rồi, quay về thành Merarian và có... Này là cái gì? Vị trí chiến lược. Ồ, ở đây còn nữa. Còn ông thương nhân ở đây nữa. Kept the wheel turning all day. By the forge, I believe I've earned a drink or two. Với cổng thành đóng rồi. Phải đợi tới ban ngày á. Lại còn có vụ cổng thành đóng nữa chứ. Ban đêm cổng thành đóng ở đâu. Can't get. What? Mấy cái này lừa nhau à? Bắt tôi chạy tới cho lui vậy là sao? Phía trên. Nhà dân không thấy tới toàn cái gì đâu không vậy? Đậu xanh. The sun is displeased with us. Is it any wonder the corruption? Fruit and the children laughed at me. Thương nhân. Thương nhân mới nè. You're looking for artifacts. Đây còn vật này. Yes, but I'm no profiteer. Sun King Avad has named me an envoy to the Banuk. I work on their behalf, looking for sacred relics to return to their homeland, Ben-Ur. I'm especially interested in wooden figures that are sometimes found near Banuk rock paintings. If you have any, I have valuables to trade for them.
You said the king named you an envoy to the Banuk? Yes, I've been to Ben-Ur many times, and the Wirek chiefs trust me. I help them maintain diplomatic ties with Avad. Some say they're a mysterious people, but their ways make a lot of sense to me. All you have to do is be the best. Doesn't matter if you're born high or low, man or woman. They respect skill, not some fool notion of heritage. I see the appeal. I wish more Karja did. Anything they don't understand, they call backward or savage. Tell me more about these Banuk figures. Simple wood sculptures made by Arnak, a legendary hunter who was exiled from Ban-Ur for killing his chief. He left the figures near painted stones in places that reminded him of his homeland. Later, his tribe declared him innocent. Now they see him as a kind of wandering hero and want those figures back. I do what I can to help him get them, including trade for them, if you have any. Dĩ nhiên là tôi có chứ. You ready? Let's trade then. Bản đồ hoa kim loại. Mua. Ủa cái này mình có rồi mà. Có trong túi rồi. Một cổ vật ta gọi tên con. Cái này chưa có. Đổi được con hộp à? Có dịch chuyển không cần nó bán. Có dịch chuyển hoàng kim rồi. Come on back if you find any Banuk goods. Found any Banuk relics in the wilds? Thương nhân ở đây. Outlander? Đây được mở giờ ban đêm cũng cho vô nữa nhá. Chỉ đường tôi tùm lum vậy. Who is that? Able-bodied adventurers, preferably with no friends or family, but I'm not choosy. Hi there, Outlander. Name's Vilgund. Did you come to the city looking for work? Good shards. Enough to buy garb more becoming of your... Okay, stop there if you want me to hear you out. I only meant a well-molded woman such as you. Gì nói là đi. I heard an interesting rumor about a Banuk camp. Tame machines, the rumor said. So I hired men to investigate. Just investigate, that's all. Those Banuk are canny, too canny. I paid up front. Well, half up front. I've had no word back. So now you're hiring someone to find the last men you hired. They're a sunk cost. This rumor's worth more to me. So is there any more to the rumor about this camp? The last bunch just wanted to know about the reward. Hey, you're a smart one. This camp isn't even big enough for a name up where the snow won't thaw. They say the Banuk there live alongside machines. Peaceful as you like. Keep them, use them, sing to them. If it's true, if we learned how they do it, think how valuable that would be to all the tribes. When you say valuable, you mean they'd pay you for it. Girl, I'm not made of straw. What can you tell me about the Banuk? The Banuk women. Snow witches all. Cold eyes, cold... They choose to live up there in Ban-Ur, in the ice. Trying to have a conversation, it's like chipping them out of the stuff. They prefer machines for company.
That's why I'm putting my shards on this rumor. Then they might not want outsiders to know about this place. Their mystic act. No care for possessions, for luxuries. Pile of slag. Those people bargain harder than the winter frost. Are you some kind of merchant? You don't seem to have any wares. More of an explorer. But you send other people to do your exploring. All right, more of an opportunist. Girl. Nora girl. Huntress. We live in a world of opportunities. Risky opportunities. But why should risk stand in the way of a lucrative prospect for the likes of me? All right. I'm more of a gambler. If I did look into your rumor... You won't need to climb up the shoulders of the world for it. It's on the edge of Banuk land, beneath the anvil of the moon. And you look like you know your way around the savage east. The east. If it's true they walk among machines without fear in this camp, well, you can't miss that, can you? Payment on return. Bình yên trong thoáng chốc. Một khu trại ba đất hẻo lánh vây quanh bởi những cỗ máy hiền lành, điều gì đã dẫn đến hành vi lạ lùng này của chúng? Cái này hai cái này là nhiệm vụ bước vào vùng hoang dã này. Cái này là nhiệm vụ DLC. Rồi, cho tôi vô tôi nói chuyện với mấy người thợ săn trong đây được không? You need to win 3 half suns at our hunting grounds to gain admittance to the lodge. You mean these? Very well then. Congratulations and welcome. Our members reap rewards and adventure and live on in legend. Am I a member now? No, you're only a fledgling. Junior members are called thrushes. To join and become a thrush, you need a senior member called a hawk to sponsor you. So I need to find a hawk. Yes, but a hawk can only sponsor one hunter at a time, and I'm afraid most of them already have one. I've overcome worse odds. Where do I start? Upstairs, present yourself to the Sunhawk Assis, our leader, who should introduce you to a hawk. I hope it's worth it. What do you mean? You'll see. Sometimes you just have to sit back, take a breath, Rồi, make the world go away. nói chuyện với Ahes. Săn bắn cho đòn. Chim ưng, chim hoét, chim non các kiểu. Ông kia ở đâu? Cô này đậu vũ khí cho chúng ta. By the sun! King Avad's edict really is taking effect. Never thought I'd see a Nora here and a woman at that. So, you have marks for me? What do you mean? From the hunting grounds. Oh, right, you're new here. Are you a member? Me? No. Karja don't exactly encourage their daughters to run around hunting machines. But all the changes in Meridian have been good to me. I don't think the Oseram know how to sell to us Karja. The trader I worked for last couldn't sell flowers to a bee. He was too plain hammered, as they like to say. This is a much better job. I figure I'll be able to open my own shop soon enough. What edict? King Avad insisted that the Hunter's Lodge had to welcome everyone. Man, woman, outlander, regardless of tribe. Ursa, captain of the Vanguard, came in and delivered that news personally. You should have been there. It was glorious. But I figured they would sweep it under the rug and say no woman or outlander qualified. Yet here you are. What do you want with my marks? You hunters and your badges. I'm not going to take them. I'm going to give you a weapon that sets you apart. Yeah, I thought that'd get your attention. If you earn marks in all 3 trials at each of the 5 hunting grounds, come to me. I can give you up to 3 weapons, one for 15 half-suns, one for 15 full suns, and one you'll love for all blazing suns. What do I do with these marks?
If you get the same mark from all the hunting ground trials, I can give you a hunter's lodge weapon. Show me what marks you've earned, and we'll see if you qualify for one of these special weapons I have for you. I'm a little short on marks. No problem. Once you have marks from all 15 trials, you'll be able to get the next hunter's lodge weapon from me. Trời ơi, vũ khí của đòn. Ồ. Thu thập toàn bộ phần thưởng của việc săn bắn. Hành tinh 6, 15, mặt trời rực rỡ là cao nhất, mặt trời tròn thứ nhì, mặt trời khuyết thứ ba. Wow. Không dễ. Lên gặp cha chỉ huy nữa. Đâu rồi? The Nora will survive. They always do. It's that barbarian influence. Ghi chép Red Mode. Zidanian tò mò. Ghi chép về một con thú thanh do, còn đó là cũng là bào chúa. Ông này đây. Excuse us. The machine rider graces us with her presence. You're a Nora, are you not? A fighter from the savage lands. The sacred land, but yes. I fought for everything I got. Tell me, do the Nora often wander into other people's homes and do whatever they like? Of course not. But that is what you're doing, right now. Stinking up our lodge, pestering... Nói chuyện với ai vậy? You're hardly my better. Legan said I had to meet you to become a member. That would be true if there were any chance of you becoming a member. But you're a savage. And no savage will rise in the ranks of the Hunter's Lodge while I am the Sun Hawk. Now be gone. No. I was led to believe there are rules here. If they count for nothing, then even your position is meaningless. So quit blustering and tell me. Is there a hawk who is free to sponsor me? Very well. Talana is free. Wouldn't that be fitting? Trash sponsoring trash. Now get out of my sight.
Rồi cái tổ chức này giao cho một cái thằng cha nói chuyện cực kỳ mất dạy. Thôi xong phim. Tài liệu gì nữa đây? Nhiều đấy. Những chuyến đi săn huyền thoại. Hay. Tập mấy này cũng hay chứ. Ồ, xác của một con thú mái. Con này con thân do cũng là bào chú à. Hình như nãy đoạn cuối nó nói là cái ông quỷ này, ông nói chuyện mất dạy này, ông đã săn được một con thân do. Khoan, để mình đi bận chút xíu. Đây cô này sẽ hướng dẫn chúng ta. Mà khoan, đi đây xíu đó. Đây, còn cái gì nữa? Cổ vật sưu tầm, nhiệm vụ mới ở đây. Ông thương nhân nào bán đồ ngon ngon xíu không? Nó kêu mình lại đây làm gì? À, nhận cái nhiệm vụ ở chỗ đòn rồi săn chuyện với ta nên la. Rồi, sẵn đây nói chuyện với em đó luôn. Em thì cũng khá xinh đấy chứ. Là em này, từ từ. Nó coi tài liệu gì đây. Nội quy của đò. Dài thế. Nội quy của đò được săn một mở đầu. Từ năm 11 do đó bị bãi bỏ. Cái một nam giới cao quý gì này. Mình có dư sức mặt trời khuyết. Chim ưng là người kỳ cựu, chim hoét là người trẻ. Cái lão quỷ kia lúc đầu cũng là chim ưng, nhờ săn được con cũng lòng bào chúa mới trở thành nhật ưng. Điều 717 là lại nam giới phân biệt đối xử hủy bỏ.
lại nam giới lại bị hủy bỏ Nhật bởi quan vương Avad. Điều 5 thuộc mục 3 đây. Lại chỉ nam giới là bị hủy bỏ. Cuối cùng là chỉ nam giới Kacha. Ông công nhận ông kia, ông vua Avad ông lên là ông hủy bỏ hết những cái phân biệt đối xử hết. Talana. You're Talana? Assis said you were a hawk without a fledgling to sponsor. Or are you trying to drive me off too? It's okay, I've dealt with worse. I'll bet you have. But you're wrong. It's not okay. Especially not today. What happened today? One of our own just died fighting Red Maw. You'll never face a more dangerous Thunderjaw. Cuts through trees, rocks, people. I'm sorry to hear that. It's part of the hunt. Is there any actual hunting in this lodge? So far, it's been all talk. Yes, of course. You fight a machine, then bring its trophy to Assis the Sunhawk, then no one can deny you brought it down. Assis, what's his story? He's the Sunhawk of the Lodge. The highest ranking member. He's taken down Ravagers, Stalkers, Behemoths. So, I've taken down a lot of machines. As have I. Even brought down 2 Stormbirds. But he's a hawk who brought in the trophies first. That's how it works. Whichever hawk defeats the greatest machine first becomes a Sunhawk. How does one become a hawk? When a hawk dies, his thrush is promoted in his place, no matter how anyone feels about it. Who is this Legan, the man at the door? Legan? He's a hawk. He had an impressive run in his day, but he doesn't fight anymore. He supports the lodge in other ways. Unlike the other hawks, who hoard all the best kills and drink the bar dry. I'm ready to hunt, so tell me, what do I have to do? You want them to regret looking down on you? Then speak to them in their language. Kill 3 Sawtooths, 2 Ravagers, and a Stalker. Deliver their trophies directly to Assis. That should shut them all up. So if I do that, you'll sponsor me? I'll consider it. Just to make Assis spoil. So tốt, 2 con Ravenger, 1 con Stalker. Mấy con này nói chung là cũng không khó lắm. So tốt thì mình đã từng diệt 2 con lúc rồi. Để đây đi, cho nó bớt trón chỗ. Wow, lại có tài liệu để đọc nữa kìa. Tín ngưỡng mặt trời. 7 tín điều trong tín ngưỡng mặt trời.
Gồm tài nguyên ở đâu đấy? Phía dưới à? I believe there's a machine parts market near the gnome market. It will be a long time before the sun is appeased. The corruption will keep spreading. Dưới có mấy cái hòm tài nguyên luôn. Để nhận nhiệm vụ đây trước đó. Ronora, I'm the mournful Naman. My apologies that we meet like this. Like this. In grief. You hold yours close, like a talisman. Wait, forgive me. You didn't come for reparations? Someone you lost to the Sun Ring? No. I know about the Red Raids, but the Karja owe me nothing. I see. Well, I could use the help of a strong-willed outlander. Then I would owe you very much indeed. These people seek to honor their loved, their lost, with their own voices, not mouthing Karja rituals to Karja stone. But there are obstacles. And while Meridian holds its breath for any disturbance, these robes only tie my hands. What kind of obstacles? The first pilgrim is an Oseram who seeks to visit the Shrine of Kings on the road to the city. He waits there now, forbidden to enter by an old sun priest who suffer no heathen. This Utaro lost her companion on the edge of the jewel, at a pool where snap moths gather. The shrine was built there to ward off the machines. Its effectiveness leaves much to be desired. And the Manuk would paint a mark on the sun's climb, a call to the machine spirits, I understand. They need no beckoning. Glint hawks perch there, drawn to the spires shining. So clear the machines out of 2 shrines and move a priest out of the other. All I can ask for is your charity and that their stories are heard. Naman, rituals and prayers can't bring back those who are lost. No, but it can help those who grieve to find themselves. It can lend them strength and hope, like a new sunrise. I didn't think your priesthood would ask outsiders for help. If only the sun would set on our pride. Until this is done, I am no sun priest. To wear a red robe was an aspiration. I aspired. Now our hoods make us blind. We whisper reconciliation, but forget how the old king's priests sang the words and blessed the killing. The killing? You mean the Red Raids? Yes. And the sacrifices that came after. Why did the priests go along with all that bloodshed? Sometimes we Karja are more concerned with what is tradition than what is right. Huh. Maybe the Karja and Nora aren't so different. You're disappointed with the Sun Priests, but you still wanted to be one? I spent my whole life looking up to the temple. My brother's voice echoing in its arches. Even he couldn't turn me away, and how he tried, in the end. He said, when we were loved, our robes were dyed in cinnabar. Now they are stained in blood. How so? Our robes are handed down to us. Most of the old priests fled rather than be seen in the glare of a new sun. And so we are left to wear their sins. For me, at least, they hang heavy. Where is your brother now? He waits for me on the trail of the sun, I hope. He spoke out against the sacrifices. For a priest to question the Sun King's will, his punishment was worst of all. You lost someone you loved too. I'm sorry. No, not lost. When I took on these robes, I found his memory. I'll do what I can to help those in mourning. To honor their memories is to honor us all. Đạo I always knew the Nora would come to a bad end. It's what comes of letting đây cho sao nhiều nhiệm vụ đi. Để qua đây mua bộ giáp này nè.
This fire has to be a trick. The Karja and Shadow will break it when it suits them. Oh, Đây. that's nice. Glad. Tim long len không có hiệu ứng. Bốn mươi dịch lửa. Vẫn không đủ dịch lửa. Này kháng tất cả nè. Kháng tất cả nguyên tố. Kháng mũi tên. Sợi bệnh thủy tinh. Kháng băng. Có bị nhìn hoặc nghe thấy dành cho lối chơi lén lút được. Mua này đi. Giúp cho chúng ta lén lút nó dễ hơn. Rồi. Thuốc máu 35. $35 mảnh kim loại, 3 bình điện, 3 dây thép. Rồi dây thép để chế đồ. Coi đồ mới đẹp nào. Ok, cũng đẹp đấy chứ. Thôi, tập này mình dừng ở đây nhé. Chúng ta đã khám phá được lòng chảo và có thể thu phục thêm một số thú mái rồi. Tập sau sẽ có khá nhiều nhiệm vụ hay ho để làm đấy. Cảm ơn mọi người đã theo dõi nhé. Hẹn gặp lại trong tập tiếp theo sớm nhất có thể. Bye bye.